Hello mọi người nha, hôm nay mình sẽ làm một clip đi nhặt ốc nha. Nhặt vô, nhặt nhiều vô em. Nhà mình không ăn nhiều đâu. Hôm nay mình sẽ đi làm món ốc xào xả ớt. Ốc khổng lồ. Em gọi được mẹ mình đấy, ốc nhỏ được mà. Mẹ bữa nay ốc nhỏ rồi. Ốc này không biết ăn có ngon không ta. Mọi người nhớ like và subscribe kênh của mình nha. Ốc nè, ăn có bọc như thế nào. Ở đây toàn lụa, lụa không mà. Đi tìm nhà chứng minh như sao có thấy đéo đâu. Mẹ ở đây đây này. Mẹ em nó tại lệ. Đéo vừa nó quá. Tạt không, tạt em mẹ này. Đập vào hết chân. Tapi kan kan sebenarnya bigol leka. Ta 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 la nyang nyang ta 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 rap mẹ này. Ok, a ping kang. Đéo có độ mỹ lắm, thực tình luôn á. Đừng có nhầm, nhầm ta đứt dạ chậm. Nhầm dập dập tắt dập đứa nhặt lòng mẹ cho hello mình lỡ rồi. Thèm ốc mà hơi bị hiếm mà ốc bên đây hiếm thiệt cái chứ. Đi ra chỗ nước chảy đồ ốc này chết rồi. Đồ mày cái đường đây. Cái này tôi bọc nhá. Không có người trống á. Đồ mày thử hai nhé. Không có không làm không trống cái gì hết, cũng có cả ăn nhá. Ở đây cũng tải phệt đấy. Nếu mà giống như ở bên làng mình thì cái này là để lại chứ còn trồng nữa nhỉ. Ừ. Đây đầy luôn. Tóc thì đầy luôn. Mẹ đeo thấy con nó bao nhiêu chứ? Nó ở trong cây lúa ấy, nhìn thấy nó đâu mà. Trong cây lúa tao cũng thấy tim luôn nào này. Đéo thấy con nào luôn. Đâu mày thì tên luôn. Từ nãy giờ tao đi mấy chục cái số đéo có con nào luôn. Mày có cho bà con này. Quay rồi ha. Ô tao bay ơi, ăn ở đây này nhiều thiệt cả trời. Ở đây nhiều nhé. Ở đây to lắm. To như cân bông bụi. To bằng cô cứt như nhạc. Ừ. Ừ. Đây chắc mò thôi. Nè, cầm bao đi. Để ăn còn đút dèo nữa. Ô mày. Đủ dưới này đầy này nhưng mà chết này. Hôm nay tôi sẽ làm clip đi bắt ốc. Không phải ốc đâu, là ốc.
tộc. Đồ bể này. Hay nhỉ, hôm nay mang qua đây. Buồn suốt. Nó đi bùng bùng đéo. Chết nhiều lắm, chứ người ta phun thuốc nữa nhỉ. Đâu nó đái mà. Chặt con nào sống nhá. Cái nào sống vứt đi, cái nào chết mang qua, mang về. Ăn. Này, hôm nay tao sẽ làm clip nha. Làm clip hoài. Ôi, cái mà bụi. Cái mỏ thôi. Đủ mà ốc khó hết chứ mày, mỏ dưới đây này. Nó mỏ ấy. Mỏ thì mỏ chứ. Có cá này mày. Cần thật nè, bắt được cái chim con nào. Bắt được cá chê. Địt mỡ đó. Yêu đâm lê cơ. Thôi xong. Mất mẹ một cái giết rồi.